phơi nhiều á nó quýt dãy. Cuối về cuối sư á là bả xẻ vô về bả chiên Phơi khô được không Dũng? ăn hết cô ba. Buổi sư là quả xẻ vô Xả rồi vô. chiên lên ăn hết cô bờ. Đâu phải thần thánh để cho anh chỉ sợ đâu. Mấy cái lời dọa dẫm thổi nhang là bán bổ thần linh, nghe cho nó sang miệng chứ trong Phật giáo là không có cái điều nào nói cái điều đó. Số anh chị sợ rút nhang là thần linh